Việt Nguyễn mến chào cô chú cùng anh chị em. Cũng theo yêu cầu của một số bạn, hôm nay mình sẽ làm video cách mài kèm cắt da trong làm nai. Cũng như trong gia đình, nếu mình có những cái chiếc bấm móng tay mà nó bị lục rồi, thì mình phải làm cách nào để cho nó bén lại. Cái cây kèm cắt da này, tình trạng hiện giờ của nó là hai cái lưỡi cắt nó không áp sát vào nhau, nó bị hở ra như vậy. Nếu mà anh chị em mình gặp cái tình huống này, chắc có lẽ là mình phải bỏ cái kèm cắt da này. Nhưng hôm nay Việt Nguyễn sẽ có cách phục hồi nó. Để bây giờ mình cắt thử cái móng tay nè. Nó không áp sát được nên cái móng tay của mình nó không đứt luôn. Móng tay mà không đứt thì cái phần da sao cắt được. Với cây kềm cắt da này thì nó cũng rất là lục rồi. Hôm nay mình chia sẻ cách phục hồi cây kềm, cũng như mình sẽ mài cho nó bén luôn. Khi hai lưỡi cắt nó không áp sát được với nhau, mình sẽ dùng cây búa nè. Anh chị em mình sẽ gõ nhẹ xuống ngay cái phần mũi của cái kềm này. Mình gõ nhẹ xuống thôi. Mình gõ chừng 5-7 cái. Mình sẽ cầm lên mình kiểm tra. Mình gõ luôn hai bên luôn cho nó đều với nhau. Khi mình gõ xuống, mình thấy hai cái lưỡi cắt á, nó áp sát với nhau, thì mình sẽ dừng lại. Việt Nguyễn thấy ở bên trong á, nó còn chưa áp sát nè. Mình gõ nhẹ xuống thôi nha. Mình đừng có làm mạnh tay quá. Bây giờ hai cái lưỡi cắt của cây kềm nè, nó áp sát với nhau rồi. Hai cái lưỡi cắt nó áp sát rồi. Bây giờ mình cắt cái móng tay thì nó đứt á, nhưng mà nó không có được bén. Sau khi hai cái lưỡi cắt nó áp sát được với nhau rồi mà nó cũng không được bén, bây giờ mình sẽ đi mài cái kềm cho nó bén. Để mài được cây kềm cắt da, anh chị em mình sử dụng cái dũa hình tam giác như vậy. Bây giờ mình sẽ mài vô trong cái mặt giác của cây kềm cắt da. Mình sẽ lấy cây dũa mình đẩy lên, mình không kéo xuống nha. Mình chỉ mài một đường thẳng đi lên. Cách mài cây kềm cắt da nó cũng rất là nhiều thao tác. Nếu mình mài bằng máy á, thì nó sẽ nhanh hơn. Tuy nhiên là Việt Nguyễn muốn chia sẻ cách mài thủ công để anh chị em mình có mài á, thì nó cũng sẽ thuận tiện hơn. Mình sử dụng cái dũa tam giác á. Cái dũa tam giác mình phải áp sát vô trong cái mặt giác của cây kềm cắt da. Video cách mài kềm cắt da mình cũng đã rút ngắn và thu gọn, nhưng mà nếu ngắn quá thì nó không truyền tải hết cái nội dung. Nó cũng hết cách rồi. Anh chị em mình xem kỹ cái thao tác để khi mình có mài cây kềm cắt da thì nó sẽ được hiệu quả cao. Cái phần bên trong cái mặt nguyệt của cây kềm cắt da nó sẽ chịu lực cho cây kềm của mình. Khi mình cắt nó sẽ tăng cái độ bén nhiều hơn. Mình cũng sẽ mài luôn bên trong cái mặt nguyệt này. Khi mình cắt xuống á, nó sẽ tăng cái độ bén nhiều hơn. Mình sẽ mài ngay cái vị trí của cái mũi nhọn nhiều hơn, để khi mình lấy khóe nó bén mình sẽ lấy dễ dàng hơn. Bây giờ anh chị em mình thấy hai cái lưỡi cắt nó đã áp sát với nhau. Tiếp theo mình sẽ mài cái mặt bên trong của cây kềm cắt da. Mình mở cái lưỡi ra cho nó rộng để mình mài cho nó dễ. Mình cũng dùng cây dũa nè, mình đẩy cái vị trí đi lên. Mình chỉ đẩy đi lên thôi nha, không kéo xuống. Nếu mà mình mài bằng máy á, thì nó sẽ nhanh hơn. Ở đây Việt Nguyễn mài thủ công cho nên là thời gian nó sẽ kéo dài nhiều hơn. Nó sẽ có thêm 1-2 công đoạn trong quá trình mình mài. Nếu anh chị mình quan tâm cách mài kèm cắt da thì mình đừng tua qua video nha. Mình kiểm tra xem cái mũi nhọn của cây kềm nó có song song với nhau chưa. Mình dũa tiếp để cho cái phần mũi nó bén á.
thì khi mình cắt da nó sẽ dễ. Để cái kềm cắt da của mình khi cắt á, nó bén và nó ngọt, nó không có bị sượng lại. Mình sẽ dùng một cái miếng giấy nhám nhuyễn nè. Mình sẽ lấy một chiếc đũa, mình quấn tròn cái giấy nhám này lại. Ở ngoài thị trường á, nó có bán một cái giấy nhám mà nó cuộn tròn sẵn rồi. Mình mua, mình sử dụng nó sẽ tiện hơn. Nhưng mà anh chị em mình nhớ là cái giấy nhám nhuyễn nha. Mình đừng có mua cái giấy nhám hạt to. Giờ tiếp tục, mình sẽ mài cái mặt bên trong của cái lưỡi cắt. Mình mài thêm một cái công đoạn bằng cái giấy nhám nhuyễn này. Nó tăng cái độ bén, cũng như khi mình cắt á, nó sẽ đi ngọt, nó không có bị sượng lại. Mình mài cái mặt bên trong, xong mình cũng sẽ mài cái mặt giác ở bên ngoài luôn. Việt Nguyễn cũng muốn làm video ngắn hơn, nhưng mà khi video ngắn quá đó thì cái nội dung truyền tải nó sẽ không hết. Mình mài cây dũa hay là giấy nhám gì không vậy? Anh chị em mình nhớ là khi mình mài, mình chỉ đẩy lên thôi, chứ mình không kéo xuống nha. Giờ mình lấy cái giấy nhám, mình sẽ vuốt ở bên ngoài cái kềm. Nó có những cái vết rỉ sét á, mình vuốt hết để cho nó làm mới lại. Bây giờ Việt Nguyễn sẽ cắt cái móng tay. Anh chị em mình xem nó có bén không nha. Nó rất là bén, nó đi ngọt lắm, nó không có bị sượng lại. Mình chỉ cắt cái móng tay để anh chị em mình xem cái độ bén của cái kềm nha. Còn mình không có lấy được cái khóe, vì mình không phải là thợ làm nai. Anh chị em mình thấy từ cây kềm cắt da mà nó rất là lục luôn, dường như là mình phải bỏ đi. Mà Việt Nguyễn đã phục hồi lại, nó rất là bén. Nếu anh chị em mình thích video thì cho Việt Nguyễn xin một cái đăng ký và một cái like. Bây giờ thì đến chiếc bấm móng tay. Khi mình bấm móng tay một thời gian á, nó cũng sẽ bị lục đi. Rồi có một số cô chú anh chị em mình sẽ bỏ, mình mua cái khác. Mà như vậy á, thì nó rất là phí. Hôm nay Việt Nguyễn sẽ chia sẻ cách mài cái chiếc bấm móng tay này rất là nhanh gọn. Mình chỉ cần ấn nhẹ cái thanh sắt bên trên thì mình sẽ tháo rời ra rất là dễ. Trước tiên mình sẽ kiểm tra, mình ấn xuống, mình xem hai cái lưỡi cắt nó có sát với nhau chưa. Nếu nó chưa sát á, mình sẽ dùng một cây kềm, mình ấn nó xuống. Vì trong một quá trình mình sử dụng lâu á, thì nó hay bị lờn, mình ấn xuống nó không có đều. Khi mình ấn xuống mình thấy nó đều rồi thì lúc đó mình mài nó sẽ nhanh bén hơn. Mình cầm cái chiếc bấm móng tay lên, mình sẽ ấn xuống cho hai cái mặt cắt á, nó sát với nhau. Mình cũng dùng cái giấy nhám nhuyễn nè, anh chị mình sẽ cuộn lại, mình mài. Mình ấn hai cái mặt cắt nó sát với nhau rồi. Bây giờ mình lấy giấy nhám á, mình đẩy lên rồi mình đẩy xuống. Do cái bấm móng tay nó có hai cái mặt cắt song song với nhau như vậy, nên khi mình mài, mình đẩy lên, mình đẩy xuống, nó có một cái sự khác biệt so với cái kềm cắt da. Cái mặt cắt của cái bấm móng tay á, nó giống như cái mặt nguyệt vậy á. Mình phải quấn cái giấy nhám lại thì mình mới mài được. Cái phía bên trong của cái bấm móng tay nó nhỏ, mình luồn cái miếng giấy nhám to vậy nè, nó không vô được. Mình sẽ lấy ra, mình quấn nhỏ cái miếng giấy nhám này lại. Mình cắt bớt cái giấy nhám, mình lấy cái cây xiên que nè, quấn vô. Khi mình quấn nhỏ nó lại vậy nè, mình sẽ mài được nó dễ dàng hơn.
Chiếc bấm móng tay của mình bây giờ nó đã hoàn thiện như mới. Anh chị mình thấy cắt tới đâu nó ngọt tới đó, nó không có bị sượng lại, nó còn bén hơn chiếc bấm móng tay mới luôn. Nếu như trong gia đình của mình nó có những cái kềm cắt da cũng như là chiếc bấm móng tay cũ của chú anh chị em mình làm theo cách Việt Nguyễn nè, đừng có bỏ đi, rất là phí. Video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.